VIP 안녕하세요. Hôm nay bọn mình sẽ cùng nhau xem lại cuốn tạp chí ảnh của anh Quyền Chí Long, tức GD, trong bộ tạp chí Desk 100 Big Bang 10, và bộ ảnh này có tên gọi là Like. B to the I to the G, B to the A and G. 자세로운 시대로 가자. 빅뱅의 아침을 맞아. B to the I to the G, B to the A and G. 자세로운 시대로 가자. 이건 우리 둘만의 벌이야. Như mình đã chia sẻ ở cuốn của Sunny, đây chính là bộ ảnh nghệ thuật có 102 sẽ lột tả rõ nét đời sống cá nhân và tâm hồn nghệ sĩ của từng thành viên Big Bang. Trái với những chia sẻ ngắn gọn của Sunny, trong cuốn này GD lại tâm sự rất nhiều như muốn phơi hết ruột gan ra ngoài. Vì vậy để dịch được hết ý, mình sẽ đọc thật nhanh cho bạn nghe nha. B-1 là tên gọi khác của tôi, kiểu như là nickname để sử dụng khi hoạt động trong lĩnh vực không chuyên như thời trang và mỹ thuật. Dạo này tôi dành nhiều thời gian và công sức để trở thành B-1. Mới đầu là vì anh Tắp giới thiệu, nhưng giờ tất cả các thành viên đều thích mỹ thuật đến mức chúng tôi bắt đầu sưu tập các tác phẩm. Việc này không phải là đột nhiên. Từ nhỏ tôi đã luôn quan tâm đặc biệt đến yếu tố thẩm mỹ trong thời trang, MV và sân khấu biểu diễn, quan tâm đến mức bị ám ảnh. Tôi đã học được rất nhiều về nghệ thuật qua thị giác. Năm ngoái tôi mở triển lãm B-1 với tư cách là một nghệ sĩ nổi tiếng để giới thiệu các nghệ sĩ Hàn Quốc ra thế giới và làm cầu nối đưa thế giới mỹ thuật đến gần hơn với công chúng. Trong mỹ thuật có nhiều thể loại như điêu khắc, tranh vẽ và nghệ thuật khái niệm, nhưng tôi không nghĩ nhiều đến thể loại mà chỉ đơn giản là thưởng thức chúng. Lịch trình bận rộn khiến chúng tôi khó mà có sẵn nguồn cảm hứng, nhưng khi nhìn vào các tác phẩm nghệ thuật tuyệt vời, tâm trí chúng tôi trở nên trống rỗng để những dòng suy nghĩ đi vào. Chuyện đùa tục tĩu, tôi cũng thích mấy câu chuyện bậy bạ như vậy. Leader. Đôi khi tôi nghĩ về tương lai khi tôi không còn là một nhạc sĩ. Nếu thời điểm đó đến, tôi muốn hỗ trợ các tác phẩm của các nghệ sĩ đồng nghiệp. Trong Big Bang, chúng tôi thường thảo luận về việc tạo ra những thứ có giá trị thực sự, chứ không chỉ tập trung quá nhiều vào tiền. Không phải là việc tạo ra công ty riêng của chúng tôi, mà là làm sao để hỗ trợ các nhạc sĩ, diễn viên và nghệ sĩ trẻ. Tôi sẽ 30 tuổi vào năm tới, đã đến lúc tôi phải suy nghĩ về tương lai của chúng tôi và bắt đầu thực hiện các bước cần thiết để đạt được mục tiêu đó. Các bức vẽ, tôi hay đùa mấy cái trò nghịch ngợm. Tôi thấy vẽ lên quần áo của các thành viên hoặc lên mặt bạn bè cực kỳ thú vị nha. Tôi nghĩ chắc là do tôi thích vẽ thôi. Chụp ảnh. Khoảng 2 năm trước, tôi bắt đầu chụp bằng máy phim của mình. Chất lượng hình ảnh có thể không sánh bằng các máy kỹ thuật số hàng đầu, nhưng tôi thích chất lượng analog của phim. Tôi thích những thứ mang lại cảm giác xưa cũ và máy ảnh phim là một trong số đó. Càng chụp ảnh, tôi càng có tham vọng chụp đẹp hơn. Gần đây tôi đã mua một máy ảnh mới và cũng đang học chụp ảnh nữa. Món ăn Hàn Quốc. Mọi người nghĩ rằng Big Bang là những người sẽ mở tiệc rồi thưởng thức rượu sâm banh sau mỗi đêm nhạc. Tất nhiên đôi khi chúng tôi cũng thích làm điều đó, nhưng thực chất tất cả chúng tôi đều có khẩu vị của những ông chú nghiện món Hàn, tới mức chúng tôi luôn mang theo kim chi khi đi nước ngoài. Khẩu vị của chúng tôi cũng đa dạng lắm nha, từ đồ ăn của gelato cho đến gyeongsangdo. Rượu thì cũng thích rượu soju nè. So với mấy nhà hàng cao cấp thì chúng tôi ưa đến mấy cái quán nhỏ kiểu bình dân, rồi thích vừa uống rượu vừa hàn huyên trò chuyện hơn. Nghệ sĩ hồi xưa. Tôi vô cùng tự hào về âm nhạc và nghệ sĩ Hàn Quốc. Từ nhỏ khi còn là tiểu Rura, tôi đã sớm nuôi khát khao trở thành ca sĩ. Những người đã cho tôi khát khao đó chính là những nghệ sĩ tiền bối của tôi, nói cách khác là các ca sĩ thời xưa. Vì là thế hệ 8X nên tôi đã may mắn được tiếp xúc với các loại nhạc mà thế hệ 9X không biết. Tôi lớn lên cùng với những bài hát của tiền bối Cho Young Pin và cả những bài hát xưa hơn nữa. Điều thú vị là âm nhạc, video và sân khấu của họ đều tinh tế hơn những cái thời nay. Mỗi khi họp mặt thành viên, chúng tôi luôn bảo nhau làm sao để trở thành ca sĩ mà 10, 20, thậm chí là 30 năm sau vẫn có thể được nghe thế hệ sau nói như vậy. Wow, làm sao mà thời đó các tiền bối lại có thể hoàn hảo tuyệt vời như thế kia chứ? Âm nhạc của Big Bang có vẻ là một sự pha trộn nhiều thể loại, nhưng bản chất bên trong vẫn là cái hồn của Hàn Quốc, và đó cũng chính là một trong những phương châm mà chúng tôi hướng đến. Du lịch. Tôi trông có vẻ luôn thích nơi đô thành bận rộn đông đúc, nhưng hoàn toàn ngược lại, tôi mơ được sống ở một hòn đảo không người khi về già. Tôi thích đi du lịch một mình và thích nơi tĩnh lặng. Dạo này công việc bận quá nên cũng lâu rồi tôi không đi du lịch. Mèo. Vốn dĩ tôi bị dị ứng với mèo, thế nhưng vì một người bạn yêu mèo tôi muốn gần gũi hơn với mèo. Ban đầu điều đó không dễ, nhưng cuối cùng tôi đã vượt qua được chứng dị ứng của mình và có thể nhận nuôi một con mèo của riêng tôi. Bây giờ tôi yêu mèo hoàn toàn không phải vì người bạn đó. Tôi rất thích dành thời gian ở nhà chơi đùa với mèo. Những tấm hình hồi nhỏ. Tuổi thơ là lúc tôi vô tư và trong sáng nhất. Vì thế khi tôi nhìn các bức ảnh của thời đó và hồi tưởng lại, tâm trạng của tôi trở nên tốt hơn. Ký ức hầu như đã phai mờ, nhưng dáng vẻ tôi trong những tấm hình đó giống như là đứa trẻ đã lớn lên thật tốt trong tình yêu thương.
Cộng 82 là nhóm của những người bạn cùng lớn lên từ nhỏ và hoạt động trong nhiều lĩnh vực như stylist, nhiếp ảnh gia, DJ, nhà thiết kế và người mẫu. Tất cả đều làm việc ở nước ngoài, nhưng điểm chung của chúng tôi đều là những người Hàn Quốc chính gốc. Tên Cộng 82 thực ra là đầu số quốc tế của Hàn Quốc. Vốn dĩ chúng tôi tạo ra nhóm này để vui chơi, nhưng sau các bữa tiệc ở Paris, Nhật Bản, đảo Jeju và Seoul, chúng tôi bắt đầu nhận được nhiều đề nghị từ các thương hiệu. Chúng tôi đã hợp tác với Gallery Project và các dự án thú vị hơn nữa sẽ sớm được thực hiện. Cộng 82 không phải là công ty, chỉ là nhóm bạn giúp đỡ nhau và đang bắt đầu khai quật nuôi dưỡng những hậu bối có thực lực nhưng không có tiền để phát triển. Tôi mong muốn nhóm này lớn mạnh để cho mọi người thấy rằng các phong trào như vậy ở Hàn Quốc vẫn còn tồn tại. Mạng xã hội. Thật khó để gặp bất cứ ai không sử dụng mạng xã hội như Twitter, Instagram, Weibo và Snapchat. Lúc đầu tôi sử dụng mạng xã hội để kết nối với người hâm mộ của mình. Tôi không xuất hiện thường xuyên trên TV, phần lớn thời gian là ở nước ngoài, cho nên chủ yếu tôi xuất hiện trước mặt người hâm mộ của mình thông qua các tour diễn. Như vậy thực sự là quá hạn chế. Mạng xã hội giúp tôi nói với mọi người tôi đang ở đâu, tôi đang làm gì. Tôi cảm thấy rất thú vị khi nhìn thấy phản ứng của mọi người trên SNS. Chơi SNS bây giờ đã trở thành một phần quan trọng trong sở thích của tôi. Các bạn ơi, chúng ta vừa xem xong phần hình ảnh riêng của GD. Các bạn thấy những tâm sự của GD trong cuốn này như thế nào? Phần sau là phần hình ảnh chung của Big Bang. Phần này giống nhau ở cả 5 cuốn của 5 thành viên. Mình rất là muốn cho các bạn xem chi tiết hơn nữa, nhưng việc quay video thì chắc chắn là sẽ bị hạn chế. Không thể nào bằng cầm trực tiếp trên tay, xem từng hình, đọc từng chữ, phải không các bạn? Nếu các bạn muốn sở hữu đủ bộ 5 cuốn tạp chí Live Desk 100 Big Bang 10 thì các bạn hãy bấm vào link sản phẩm ở dưới phần mô tả bên dưới video này nhé. Phần cuối của tạp chí ảnh này là hình ảnh concert của Big Bang. Theo cảm nhận của mình thì những hình ảnh này được xếp cuối cùng đã thể hiện rõ nhất vị trí của VIP trong lòng Big Bang. Và gạt đời tư qua một bên thì Big Bang trên sân khấu cháy hết mình như thế nào, tài năng như thế nào mới chính là những hình ảnh mà họ muốn để lại nhất trong tâm trí của người hâm mộ, phải không các bạn? Mình sẽ lần lượt giới thiệu các cuốn khác ở các video sau. Nếu các bạn muốn cùng mình xem lại album, DVD concert hoặc bất cứ sản phẩm nào khác của các anh, hãy để lại comment bên dưới cho mình biết nhé. Nhấn nút thích và theo dõi kênh Vikings Fighting để xem trọn bộ nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.